đi tới cái đó một mình này mình móc lỗ để mình câu cá ổ á, thì các bạn xem nhớ đăng ký ủng hộ cho kênh của mình nha các bạn. Đây bây giờ mình đang móc lỗ đây nè, tạo cái lỗ câu xong rồi cho cá nó vào mình câu nha các bạn. Vô coi bự ghê luôn. Trời ơi, con kìa, con nước kìa, con nước kìa. Coi kìa. Trời ơi, đang không kịp bấm máy nè. Trời ơi, nó trôi chạy lên, rút trôi lên luôn hả? Ăn nữa nè, bỏ xuống ăn nữa nè. Dính nè. Không, bên hông á. Cái chữ trắng nè. Mưa xong rồi lại nắng, thiệt tình. Được không? Hôm đó đảo hoài luôn á. Nó không mạnh, nó không nhiệt tình. Nó còn e dè. Kìa. Nguồn cá chê nó sâu thôi. Mở thùng ra. Phải dân mình dễ tay. Rồi nãy chảy con to tức ghê trời. Nó sôi nước lên luôn, kéo mà nó chạy một bình vô đó luôn, vô bình sôi ụt luôn. Đưa ra để đĩa không? Rồi xuống ăn tiếp. Thấy chưa? Đổ rồi. Chạy mất phao rồi kìa. Cá này nó lôi nhưng mất cái phao luôn. Chung này chắc nãy giờ không ngon. Đợi phải không? Cho anh bịch cũ ở dưới đi. Cái chung đẹp. Do nó ăn về chừng hay sao nó cũng ăn nhưng mà
Cứ rời rời cái phao à. Sao đang dụng vậy đó? Nó hết mưa là nắng. Nắng rồi mưa. Giờ vừa nắng vừa mưa luôn. Phải tiếng Anh rồi. Cắm đằng câu kia chưa? Đúng rồi. Hồi đó có cá lóc vậy. Ghét đồ. Lên cá. Rồi. Lại một con cá chơi đó nha các bạn. Đây cá chơi nhiều dữ to. Đây chủ yếu là cá chơi cá phi không à. Rồi gỡ cá đây, cái đó mới móc rồi. Ở đó gỡ đi, đi lên đây chi. Càng em nó ăn nữa kìa. Rồi nó dung đầy cái khẩu trang thấy vào luôn. Lấy bao tay đâu nè, lấy bao tay. Chào các bạn, hôm nay Bí Ngô đi câu cá nha các bạn. Chị Ngô đứng quá. Ồ bự đó, lên luôn, tự lên luôn. Ồ, đã quá trời ơi. Rồi dính luôn. Dính gì? Bao tay đâu? Bao tay đâu? Anh Để lên tiếp. móc vào lưỡi à. Nè nhảy xuống đây đi, nhảy xuống đây đi cá. Cô em nó ăn kìa. Mới cái hộp xuống nó nhả lên. Nó còn ăn ghê ghê rồi. Có tay đâu? Không thấy. Coi chừng cái đất em đẻ. Làm gì có? Không có cảm giác hả? Cái lá đâu gì vậy? Ăn kệ nó cứ cầm che người đi chứ. Ăn cho nó ăn. Ôi khủng. Lên. Tiêu vào tay vô lý quá. Trời ơi sao này. Đây lấy bị vàng khè ha. Rơi cái đầu rồi. Trên này vàng khè luôn á.
Đây để em coi cho các bạn. Lại nuốt nè. Chơi để ăn 10 con nuốt này thôi. Để xa ra hỏi kiến lại. Có cái kìm mà. Tại sao không xài? Đem theo rồi để làm biểu tượng. Bỏ cái tay vô cái thùng rửa tay đi kìa. Gì trời. Em dẫn được rồi. Đúng. Vậy vậy. Phi ra hết rồi. Nước này chưa đủ nó Phi. Hay chưa đủ nhiều mà. Cái cao rồi mà. Cái bự nãy giật đâu rồi chạy ổ hết rồi. Nắng dễ nè. Nắng lại nữa. Nắng mưa không giờ giờ nắng tối trang cái da rồi nè. Nó khói luôn kia không? Bụi khối. Mở ra nước này. Mà mất tiêu nữa. Anh không kêu em là đâu dính đâu không? Em thấy mà từ từ. Em lựa chỗ của anh ngồi xuống đi. Đứng đó làm biểu tượng đi. Nãy giờ. Vậy đó. Phi đâu hết rồi. Giật đúng mấy con Phi lúc đầu. Chiều này đi chửi tiếp. Đi không qua trễ đi chửi tiếp. Rồi mình xin chào các bạn nha. Mình kết thúc video tại đây nha các bạn. Thì hiện tại cá mình câu cũng được khá là nhiều rồi. Và bây giờ trời chuyển mưa quá nên thôi mình rút quân về nha các bạn. Các bạn xem nhớ đăng ký like ủng hộ cho mình nha. Like đăng ký kênh cho mình nha. Các bạn thấy không? Bây giờ trời chuyển mưa đen quá rồi nè. Còn đây là cái số cá mà mình câu được nè các bạn. Cũng khá là nhiều rồi ha. Con cá chơi to lắm các bạn. Phi thì cũng trọng trọng mà. Nè các bạn thấy không? Nhớ xem và đăng ký like ủng hộ cho mình nha. Cảm ơn các bạn.